nông nghiệp xanh giàu dữ lắm. À dạ. À, nông nghiệp xanh ở Sài Gòn này. Đó, mấy đứa kia nó nói mày giờ mày kiếm lại của anh đi, rồi nó chồng nó buồn già lắm rồi. Thì thấy tấm kẹo đó, lái xe cho tụi nó cho nó. À.